Chào các bạn, hôm nay mình xin giới thiệu với các bạn về những dòng máy khoan cốt lõi bê tông công xung chính hãng của Hàn Quốc, được sản xuất và lắp ráp tại Hàn Quốc. Và bên mình sẽ phân phối và cung cấp là 4 dòng máy khoan cốt lõi bê tông, đó là PWD4 với khả năng khoan tối đa là 100 phi 100, PWD6 là phi 150, PW10 là phi 250 và PW14 là khả năng khoan tối đa là phi 355. Và đây là hai dòng mà mình đại diện cho 4 dòng sản phẩm để mình giới thiệu với các bạn, đó là PW4 và PW10. Và khi các bạn mua máy về, trong máy sẽ có phiếu một cái xác nhận sử dụng và một cái phiếu bảo hành sản phẩm, và sản phẩm của công ty mình sẽ bảo hành cho bạn tối đa là 1 năm nên các bạn yên tâm khi sử dụng máy này. Và đi kèm có cái linh kiện là sẽ có là hai cái tắc cây đạn, hai cái khóa điện giác, và bộ máy sẽ có hai cái cờ lê này để có một bạn tháo lắp mũi khoan vào máy. Và bây giờ là đây là dòng máy PW4. PW4 này thì thân máy sẽ được làm bằng kim loại cao cấp bằng nhôm, rất là cứng, rất là chắc. Ở trên máy sẽ có đây là công tắc này, công tắc đây là ta xoay, và đây là ốc chống tâm. Và trên máy sẽ có đây là cái tháo van đầu van xả nước, sẽ giúp làm mát, làm giảm ma sát, giúp khoan nhẹ và khoan nhanh hơn. Và đây là con PW10. Bên PW10 thì đây sẽ có công suất này, đây sẽ có công tắc này. Trên máy sẽ có một cái thước thủy để giúp các bạn khoan có thể điều chỉnh được cái khoan thẳng xuống. Và máy sẽ có hai cấp tốc độ, so với máy PW4 là chỉ có một cấp tốc độ thôi. Khả năng khoan chậm là 470 vòng một phút và nhanh là 1100 vòng một phút. Và các bạn lưu ý khi chúng ta mà khoan với cái mũi lớn thì chúng ta bắt buộc phải sử dụng cái tốc độ chậm, tại vì khi sử dụng tốc độ chậm nó sẽ bảo vệ máy chúng ta. Nếu không các bạn mà sử dụng cái mũi khoan lớn mà tốc độ nhanh thì làm ép cái máy chúng ta thì tuổi thọ của máy sẽ không có cao. Và PW4 này sẽ công suất là 1050W và tốc độ vòng quay là 1000 vòng một phút. Nhìn rất đẹp luôn các bạn. Và các bạn lý là khi chúng ta nên sử dụng cái mũi khoan công xung được sản xuất tại Hàn Quốc để sử dụng với cái máy khoan của chúng ta. Lý do tại sao? Tại vì cái mũi khoan công xung này được đăng kiểm và kiểm định là mũi khoan có chất lượng cao, nên khi mà các bạn khoan xuống các mặt sàn mà có sắt, có đá hoặc là bê tông cứng thì mũi khoan này sẽ khoan rất là nhẹ nhàng. Và đặc biệt là cái mũi khoan này sẽ được chia làm 3 đoạn: thân nè, cái phần đầu, phần thân và phần mũi này. Chúng ta có thể tháo lắp rất là dễ dàng. Và khi mà các bạn mà sử dụng mà xài mà hết mòn cái mũi này, là thường tháo cái mũi này, chúng ta mua một cái mũi khác gắn vào thì cái giá cái mũi này chỉ bằng 1/2 cái thân thôi, nhưng mà khả năng khoan rất là tốt. Vì sao mình đảm bảo cho các bạn là khoan tốt rồi? Lý do là tại vì cái mũi khoan này được làm bằng hợp kim cương nên cái độ cứng nó rất là cao, nên khả năng khoan của nó khi ở các mặt sàn công trường dân dụng thì khả năng khoan nó có thể từ là 80 tới 100 lỗ, nên các bạn sử dụng cái này rất là tốt. Tại vì những cái mũi khoan mà giá rẻ trên thị trường hiện nay thì nó sẽ làm bằng một khuôn luôn. Khi mà các bạn mòn cái mũi này thì các bạn phải thay hết nguyên một cái thân này, nguyên một cái bộ này luôn, rất là lãng phí. Nhưng mà lại cái chất lượng của cái mũi khoan nó không có tốt, khoan rất là lâu, rất là chậm, mà là khi gặp sắt hoặc bê tông cứng thì nó không có khoan được. Nên cái mũi khoan công xung này sẽ giúp cái hiệu suất công việc của bạn đạt hiệu quả cao nhất. Cảm ơn các bạn đã xem video. Mình đã giới thiệu với các bạn về hai dòng máy khoan của bê tông. Cảm ơn các bạn đã xem video. Các bạn có thể nhấn subscribe bên dưới để xem những video tiếp theo của mình. Xin chào các bạn.